Rồi bây giờ mình nói qua một cái thao tác đó là seaside masteron. Seaside là gì? Chiếm quyền hay là đi giật quyền ha, hay mình gọi là đi cướp quyền, hiểu không? Cướp masteron, hiểu không? Khi nào mình mới seaside thành công? Khi nào mình mới đi seaside masteron? Khi con nào chết, cái con đang giữ 5 masteron chết phải không bạn? Con BC nó chết thì mình mới seaside được. Chứ nếu nó còn sống thì mình đâu có seaside được. Nếu nó còn sống thì mình chỉ chăn phơ masteron thôi, chứ mình không có seaside được ha. Rồi vậy cái chuyện seaside này là khi nào cái con BC của mình nó bị chết á, cái con mà nó đang giữ 5 masteron á, nó chết thì mình mới seaside được nha. Trong hợp này đó là cái con ADC nó sẽ nâng cấp lên để làm sao nó có được 5 cái masteron ha. Tức là con BC chết, bây giờ con ADC làm sao nó tự nó nâng cấp nó lên để nó có 5 cái masteron. Rồi thì yêu cầu là trước khi làm bài tập này thì 5 cái masteron thì mình phải trả về lại cho con BC lại, phải không? Nãy mình chuyển rồi, giờ mình trả lại để bắt đầu mình làm lại. Trong trường hợp là con BC gì? Con BC chết ha. Và bây giờ con ADC là không giữ cái role nào nha, và để nó tự nó nâng 5 role lên ha. Hồi nãy chuyển từ BC qua ADC rồi, chuyển 5 role nó ngược lại chưa? Bây giờ con ADC không có role nào mình mới làm được. Chỉ nếu mà con ADC nó có role rồi đâu cần làm nữa, làm cái gì? Rồi vậy trong trường hợp này là trước khi làm thì lưu ý nha, là mình phải chuyển 5 cái masteron về lại con BC. Rồi sau đó là con ADC là không có giữ role nào hết thì mình làm mới thành công nha. Và con ADC nó tự nâng role lên ha. Rồi bây giờ toàn bộ cái này là mình làm trên con nào? Giờ trước tiên là mình phải cho cái con DC nó chết phải không bạn? Rồi cho con DC nó chết thì làm sao cho con DC nó chết bạn? Rồi đơn giản nhất là mình cho cạc mạng nó chết thôi, phải không? Còn nếu không thì mình xóa nó đi, hồi mình cài lại, phải không? Như vậy mình mất thời gian hơn, phải không? Thôi cứ để cho cạc mạng nó chết đi ha, kiểu như là nó không vô mạng được, kiểu như nó chết phải không bạn? Rồi vậy tới đây là con DC nó chết, mà tới đây con DC chết thì chắc chắn là con IC nó sẽ bị tình trạng chạy đơ đúng không? Mình đăng nhập cũng không được nữa nha, và nói chung là nó sẽ không có role nào thì nó sẽ rất là dễ bị đơ. Chạy CMD nhưng mà với quyền admin nha. Rồi chạy CMD với quyền admin. Rồi bây giờ gõ chắc đâu khoảng 60 lệnh nha. Thì đầu tiên á là mình sẽ chạy một cái lệnh đầu tiên, đó là NTDS ưu tiêu. NTDS ưu tiêu, enter. Rồi đó thì đây là một cái tiện ích công nghệ mới làm về dịch vụ danh bạ thôi. Rồi mình dùng đó là như vậy ha. Rồi mình vô được cái NT ưu tiêu chưa? Rồi nếu mà quên thì cứ chấm hỏi thôi, vì rất là nhiều lệnh không nhớ nổi đâu, phải coi lại cú pháp syntax của nó bằng cách gọi chấm hỏi. Rồi thì trong cái tiện ích NTDS ưu tiêu này nè, nó sẽ có rất là nhiều lệnh ha. Đó nó ví dụ lệnh metadata linux hay là local role ha, rồi lệnh role, rồi rất là nhiều lệnh phải không bạn? Phải không? Rồi đó, mỗi lệnh nó có giải thích đây làm gì đây hết ha. Rồi đó là xem trợ giúp role. Rồi vậy em mình nhập lệnh role chỗ này. Rồi giờ nó hỏi FSMO maintain, tức là mình vô chế độ gì? Bảo trì FSMO phải không? Rồi FSMO maintain tức là mình vô cái chế độ bảo trì 5 cái masteron thôi, thì nó lại có những cái lệnh tương đương trong đó. Rồi vậy trong đây lại có rất là nhiều lệnh đây ha. Ví dụ như là trong đây mình thấy nó liên quan tới hai cái thao tác, đó là transfer masteron và seaside. Vậy cái việc mà mình transfer mình có thể đứng ở dòng lệnh mình làm được không? Được luôn nha. Hồi nãy mình đứng trong chế độ gì? Đồ họa mình làm. Chứ cái việc mà mình transfer masteron mình đứng trong cái tool này mình làm cũng được luôn. Tool này tool ở command line. Rồi trong đây nó có những thao tác như là transfer masteron nè, hay là seaside masteron không bạn? Phải không? Và mỗi một cái này mình thấy là nó cho phép mình làm 5 cái masteron phải không? 1, 2, 3, 4, 5 masteron phải không? Seaside 5 masteron và transfer cũng 5 cái phải không? 1, 2, 3, 4, 5 cái masteron đúng chưa? Phải không? Và mình có tổng cộng là 5 cái masteron đúng chưa? Trước khi mình chuyển á, mình seaside mình phải connect. Mình phải connect về con nào? BC. Rồi mà này mình đang làm trên con nào ta? Mình đang làm con ADC phải không? Rồi bây giờ đầu tiên mình phải connect về con đó ha. Mình connect, mình gõ lệnh connection ha. Rồi trong đây nó có lệnh connection này chưa? Rồi vậy giờ ở đây mình gõ lệnh connection ha. Lệnh đầu tiên này nè.
Rồi connection này có S nha. Rồi bây giờ nó hỏi server kết nối tới server. Bây giờ gõ gì đây? Tức là vô cái món này hỏi tiếp nữa. Kết nối tới đâu? Thì chấm hỏi tiếp ha. Rồi giờ kết nối tới đâu đây? Kết nối tới domain, kết nối server, rồi kết nối secret. Secret là mình kết nối có user password phải không? Secret ha, để kết nối mình kết nối với domain mình với cái user và cái password thì cú pháp mình là secret ha. Rồi cái phần trăm S đầu tiên là cái biến đầu tiên mình kết nối, đó là gì? Đó là cái domain. Cái biến thứ hai là biến gì? Cái phần trăm thứ hai là cái biến user. Cái phần trăm S thứ ba này đó là cái biến password ha, theo ba cái thông tin mà nó cho cú pháp mình đây ha. Rồi vậy đây mình sẽ secret ha, secret. Rồi thì cái đầu tiên là cái gì? Domain. Rồi domain mình tên gì gõ chính xác vô. Rồi cái biến thứ hai user, dĩ nhiên mình phải kết nối bằng administrator các bạn. Rồi biến thứ ba password. Bây giờ ở đây không có nhập password vì nhập nhìn vô người ta thấy thì sao? Giờ chỗ này mình sẽ để dấu sao, chứ nếu gõ vô thằng ngồi sau nó nhìn nó thấy thì sao? Rồi dấu sao thôi. Rồi enter. Rồi tới đây nó mới hỏi pass này, để lúc mình nhập chỗ này vô á thì người ta không thấy, chứ mình nhập mình để ở trên luôn cũng được nha, nó sẽ bỏ qua bước dưới, nhưng mình nhập về không an toàn, có thể là người ta sẽ nhìn thấy pass của mình. Rồi đó mình nhập vô pass chỗ này thôi. Rồi sau đó nó hỏi tiếp là server connection nữa ha. Gõ một cái lệnh nữa là mình connect vô cái domain của mình, connect tu cái domain của mình đó, phải không? Đây bước tiếp là gõ lệnh này, connect tu cái domain của mình. Phần trăm S này là cái tên domain. Rồi lệnh là connect tu domain ha. Rồi lệnh thì nó có sẵn nha, connect tu domain. Rồi domain của mình đây là domain gì thôi, vậy là mình gọi là connect tu domain. Rồi cái domain của mình là gì để vô dom1 chấm local. Rồi đầu tiên mình kết nối vô cái domain này cái đã. Rồi nó báo là connected, phải không? Nó báo là connected. Rồi mình vẫn đang đứng trong cái mode kết nối server ha. Mình kết nối xong cái mình quýt một cái để nó thoát về cái mode trước, giống như mình exit gì đó ha. Mình exit để mình quay về lại cái mode MSMO maintain lại ha. Mình exit ra một bước, quýt chứ, quýt ra một bước, phải không? Rồi thì chỗ này các bạn quýt ra nha. Cái này là nó thoát cái mode kết nối thôi nha. Rồi vậy mình quay về lại cái mode MSMO, phải không? Quay là về cái mode MSMO maintain. Chấm hỏi lại, coi lại rất là nhiều lệnh đây. Rồi giờ làm gì? Transfer hay là C-side hay làm gì? Bây giờ mình C-side cái role BTC trước. Rồi mình gõ C-side BTC thì nó hỏi yes no, mình yes rồi mình chờ nó báo lỗi transfer. Nó sẽ báo lỗi transfer ha. Tại transfer không được phải không bạn? Chắc chắn là mình sẽ transfer không được ha. Rồi vì con BTC nó chết mà. Rồi do đó thì mình gọi là C-side BTC ha. Rồi đây mình sẽ C-side BTC nha. C-side các bạn gõ thì gõ chữ thường không được. C-side BTC. Rồi enter. Rồi giờ nó hỏi yes hay no thì mình gì đây? Yes. Rồi nó đang cố gắng transfer thì nó sẽ transfer không được ha. Tại đâu có kết nối được với con BTC đâu, con BTC nó đang chết mà, phải không? Rồi nó báo là transfer error, tức là cái bước transfer là thua rồi. Do đó là bắt đầu nó nhảy qua cái bước gì? Nó nhảy qua cái bước C-side phải không bạn? Đầu tiên là nó cố gắng nó transfer nè, nhưng mà transfer không được thì bắt đầu nó phải chuyển qua C gì? C-side ha, bắt đầu cướp, phải không? Rồi chuyển không được thì cướp không bạn? Mình hình như là mình C-side, nhưng mà nếu mà cái con kia mà lúc đó lỡ nó đang sống dậy không? Trong lúc mình C-side mà lỡ con kia nó sống dậy thì nó chuyển qua thôi. Nó chuyển sẽ nhanh hơn là phải đi cướp cái gì. Do đó đầu tiên là nó thử transfer thử, phải không? Nếu được thì ok chuyển về, nhưng mà không được thì sao? Bắt đầu chuyển qua gì? Chuyển qua cướp, phải không? Rồi tiếp tục mình sai gì bạn? C-side RD master ha.
Rồi C size RD master. Rồi BDC xong, giờ mình làm tiếp là C size RD master ha. C size RD master. Rồi mình C size cướp cái ron này nha, cướp cái ron này, đúng không? Gõ lệnh sai IZE, mình là IZE là sai. C size IZE C size RD master. Coi kỹ cái lệnh tiếng Anh đó coi. C size này. Rồi, chọn đúng lệnh rồi nha. Z. Rồi, bây giờ nó cũng sẽ cố gắng nó transfer ha. Transfer không được thì nói cướp không bạn? Nó hơi mất thời gian. Nó phải liên hệ lại con BDC coi nếu mà con đó lúc này mà nó sống dậy thì transfer cho nhanh. Transfer không được thì nó chuyển. Nó chuyển qua C size. Rồi, nó transfer fail nè ha. Bước đầu là nó phải contact về lại cái con BC. Nếu mà lỡ con đó có sống dậy thì chuyển về cho nhanh ha. Không được thì nó sẽ chuyển qua cái mod C size. Vậy tới đây là mình C size xong một ron nữa là không? Rồi, được 2 ron. Rồi, bước tiếp gõ lệnh là C size in raster master. Rồi, gõ đúng. Rồi, enter. Rồi, Z. Rồi, chờ nó transfer. Nó transfer không được thì nó sẽ C size ha. Nó transfer không được thì nó sẽ C size cho mình thôi. Mà chắc chắn là transfer không được, tại bên kia mình tắt ra mà. Rồi, vậy là được 3 ron. Đúng không? 3 ron. Thì Naming Master là cái ron ở cấp độ forest phải không? Rồi, vậy mình C size tiếp nha. Cướp tiếp cái ron là gì đây? C size naming master Z. Rồi, đi cướp cái ron naming master ron ha. Cái ron naming master ron dùng để làm cái gì? Nó quản lý cái gì? Chữ naming là chữ gì? Là tên phải không? Nó quản lý tên, có nghĩa là sau này thằng nào mà muốn lập công ty mới là phải do nó cấp tên đúng không? Có nghĩa là nếu mình muốn tạo ra một cái domain mới thì phải do cái ron này nó cấp cho mình phải không? Nếu mà mình không có cái ron này là mình không có cách nào mình tạo domain mới được hết, đúng không? Dù sau này mình muốn build ra một cái domain mới là child domain hay là readly domain hay một cái domain gì mới hay là tree domain đi, hay là một cái con domain gì mới thì mình không làm được, mình phải có ron này mình mới làm được, đúng không? Rồi, đó là cái naming master ron ha. C size Sima master. Rồi, Z. Thì cái Sima master ron dùng để làm gì? Nó quản lý là template, có nghĩa là tất cả thông tin của một cái đối tượng nào đó trong AD đó vậy. Nói chung là mình hiểu nó quản lý những cái thuộc tính của đối tượng ha. Khi mình tạo ra một user thì mình tạo cho nó rất là nhiều thông tin phải không? First name, last name, username gì đó, password, rồi email, địa chỉ, số phone, số điện thoại gì đó, phải không? Thì đó là những cái thông tin của một cái người dùng. Rồi, vậy là tới đây là mình C size xong chưa? Rồi, trở về lại cái món là NTDS ưu tiêu ha. Rồi, quýt. Rồi. Vậy là xong chưa? Xong chưa bạn? Dễ dàng vậy đó hả? Chắc không? Rồi các bạn size tới đó đi. Rồi bắt đầu mình nói là cái bước tới cái bước check lại ha. Làm sao mình biết con này nó đã lên thành con BDC rồi, phải không? Rồi vậy giờ mình hình dung nè, lỡ mình đang size xong rồi con kia nó mở lên lại thì sao? Rồi chuyện gì xảy ra phải không bạn?